l'avez deviné, les ouvriers chinois. Et malgré quelques devoirs avec certains services de l'administration française, fidèles à sa tradition de simplicité et de rapidité, les ouvriers chinois spécialisés sont enfin parmi nous pour faire avancer significativement le projet final de construction de cet édifice. Một lần nữa chúng tôi xin xác nhận lại chúng tôi có hiện diện đầy đủ ở đây để ủng hộ chương trình xây cất này. Mặc dầu ngay lúc đầu cũng có nhiều việc khó khăn đã xảy ra, nhưng tất cả những người thợ Trung Hoa đã được chúng tôi giúp đỡ tận tình để tiếp tục công cuộc xây cất hiện nay. Ainsi, la pagode d'Evry va progressivement dévoiler son vrai visage, avec la pose de son toit majestueux, dont on perçoit déjà la beauté, et de ses tuiles vernissées. C'est une belle contribution à ce dimanche, consacré partout en France à la valorisation de notre patrimoine, si divers et si riche, ce qui explique aussi ma tenue un peu plus décontractée que d'habitude. Je peux vous assurer que si nous sommes toujours là, nous organiserons à cette occasion une très belle fête, parce que la ville tout entière accueillera fièrement l'une des plus belles œuvres architecturales et spirituelles de la région parisienne. Et Évry, plus que jamais, est bien la ville de toutes les cultures et la capitale désormais de toutes les religions. Một lần nữa chúng tôi hết sức là hân hạnh và rất vui sướng được giới thiệu thêm lần nữa tác phẩm văn hóa, đó là ngôi chùa của chúng ta ngày hôm nay. Và chúng tôi xác nhận thêm một lần nữa cùng với tất cả quý vị là thành phố Évry sẽ là một thành phố chuyên về tâm linh và văn hóa. Il aura fallu la mobilisation de toute la communauté bouddhiste, du comité Lotus, sous l'égide du grand vénérable Thich Minh Dan, qui m'apprend la patience et surtout à qui je souhaite la meilleure santé possible, celle du préfet de l'Essonne, que je remercie, et plus modestement de la mienne, pour aboutir à cette nouvelle étape déterminante pour la future plus grande pagode d'Europe. Chúng tôi thành thật cảm ơn hội Lotus đã liên lạc cũng như là đã hướng dẫn của chúng tôi để cho công việc giúp đỡ chúng tôi được đi đúng hướng, và chúng tôi cũng thành tâm cảm ơn tất cả quý vị ở trong ban hội đồng cố vấn của tỉnh Essonne đã giúp chúng tôi trong việc ủng hộ xây cất ngôi chùa Khánh Anh ngày hôm nay. Et nous sommes très fiers d'accueillir ces ouvriers chinois spécialisés. Je leur souhaite la bienvenue. Nous sommes très fiers de les héberger comme je m'y étais engagé. Ils resteront nos hôtes jusqu'au bout de leur mission pendant un an, mais s'il le faut, encore plus. Soyez rassurés. Chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp các công nhân người Trung Quốc đến đây để xây dựng ngôi chùa. Bây giờ thì coi như thời gian chúng tôi hứa hẹn là chỉ 1 năm, nhưng mà cái thời gian đó sẽ kéo dài đến lúc nào ngôi chùa Khánh Anh được xây dựng xong mà thôi. Il nous reste maintenant encore, et je le dis à chaque fois, à convaincre l'État et le ministère de la Culture de soutenir votre projet de musée des arts bouddhiques. Nous allons nous remettre au travail et nous finirons bien par convaincre, car personnellement, je ne supporte pas l'injustice faite à votre religion ou à l'islam, religion d'après la loi de 1905, qui mérite d'être aussi soutenue par les pouvoirs publics. L'État a soutenu le musée d'art sacré de la cathédrale d'Évry. Il faut qu'il soutienne aussi votre projet de musée des arts bouddhiques. C'est l'égalité des religions, c'est ça la laïcité, c'est ça la République. Chúng tôi xin xác nhận quyết tâm của chúng tôi thêm một lần nữa trước quý vị, cũng như là những lần trước trong quá khứ, là chúng tôi sẽ vận động chính quyền cũng như là tỉnh sẽ ủng hộ hoàn toàn việc xây dựng ngôi chùa này cho đến cuối cùng, là bởi vì chúng tôi cũng tranh đấu với cái việc mà đối xử phân biệt trong việc đối xử với tôn giáo. Ở nơi đây đã thành
đã kiến thiết thành tựu ngôi đền Hồi giáo, một nhà thờ Thiên Chúa giáo, và bây giờ thì nhất định ngôi chùa của chúng ta cũng phải được sự ủng hộ tương tự như vậy. Voilà. D'ailleurs, j'en parle. 180 pages, je sors un livre dans quelques semaines où je parle de la pagode et la nécessité d'aider ces religions qui se sont implantées plus récemment dans notre pays. Sự xuất hiện, sự có mặt của Phật giáo tại Emily này. Come on et Ren Lan Sao. Bây giờ là vấn đề. Sau đây là lễ thượng lương như hồi nãy chúng tôi đã thông báo. Ainsi que Monsieur le maire de lever le rideau pour inaugurer la poutre au-dessus de l'autel du Bouddha, afin que les invités puissent l'admirer. Bây giờ bên đó quý vị hướng dẫn cho ông kéo như vậy ha, kéo tới chỗ nào thì cưng ha, rồi chỗ nào thì đốt ha, chỗ nào thì đốt như đưa ông kéo quẹt sẵn ha. Finirons la cérémonie avec le tir de pétard, signe cette journée de bonheur partagé pour les habitants des lieux. Xin nhắc quý vị mà con xin nhắc quý vị mà yêu tiên thì đứng xa xa một chút nha. Bây giờ Rồi thì xin mời quý vị lui lại chút xíu để các sự nghi hiển. Và bây giờ lễ thượng lương bắt đầu. La cérémonie d'inauguration commence. Xin quý vị cho một tràng pháo tay. Đây là một giờ phút hết sức là trang nghiêm của buổi lễ. Bây giờ mình không đốt lượng mà đốt lượng mà đốt lượng. Bây giờ mình sẽ bé qua con xe lên người ta. Cái đuôi bay nó ở dưới cái đuôi á. Đốt đi. Không mang. Đặc biệt xin nhắc nhở quý Phật tử là chiều nay chúng ta sẽ có một chương trình trung thu hết sức là hấp dẫn, bao gồm một chương trình văn nghệ trung thu và chúng tôi có tổ chức những cái quầy trung thu cho các em. Xin quý Phật tử phụ huynh hướng dẫn các em đến các quầy trung thu vui chơi. Và cuối tuần khoảng 4 giờ chúng ta sẽ có rước đèn trung thu chiều nay khoảng 4 giờ. Xin cảm ơn.
Xuống dưới cái quầy trung thu đi, quầy trung thu đi. Bây giờ mình xem. Bây giờ mình xem đó.